Cả nhà mình đã đánh bay ho cùng miếng dán giảm ho Anticot OCP như thế nào? Ho đờm, ho kích ứng, làm mẹ lo lắng cho cả nhà. Mẹ đừng lo, đã có miếng dán giảm ho Anticot OCP, hộp 10 miếng dán tiện lợi. Chỉ cần bóp nhẹ là dán dễ dàng. Mỗi ngày một miếng, vào vị trí ngực, lưng hoặc cổ. Nhờ miếng dán giảm ho Anticot OCP, cả nhà chẳng còn mệt mỏi vì ho. Miếng dán giảm ho Anticot OCP sử dụng dễ dàng, mỗi ngày một miếng. Dán ngay bay ho, chẳng còn phải lo. Sản phẩm dùng được cho trẻ từ 6 tháng tuổi, phụ nữ có thai và cho con bú.